Ra ra uống thuốc đi. Nam Nam ngoan, lại đây, ta có chuyện muốn nói với con. Nam Nam ngồi xuống bên đầu lấy bàn tay gầy gò của Liễu Gia nhân này thực lòng yêu thương ba tỷ muội. Khi Vân Đào đổ bệnh, tôi mặc kệ nãi nãi ngăn cản, đêm đưa Vân Đào đến y quán. Không có lừa thì tự mình kéo xe, không có tiền thì khẩn cầu đại phu. Lúc Thế Hoa bị nãi nãi đem cùng dân làng vào núi tìm kiếm, đến khi tìm được người, ông chưa từng nói lời yêu thương nào. Chỉ nhìn vào ánh mắt ấy, họ đều hiểu Gia Gia lo lắng cho mình. Từ khi ba tỷ muội dọn về nhà riêng, Gia Gia luôn tranh thủ lúc chập đến dọn củi bên ngoài dàn. Trời chưa sáng đã để khoai lang lên bệ cửa sổ, nhìn mảnh vải cuốn trên đầu Gia Gia, nghe tiếng thở nặng nhọc của người, nước mắt Nam Nam lại rơi. Gia Gia, người uống thuốc trước được không? Người thế này con thực sự lo sợ lắm. Ha ha, lo cái gì chứ? Gia Gia con thời trẻ từng bôn ba Nam Bắc. Đây chỉ là bị va đập một chút thôi, lẽ nào lại lấy được mạng ta sao? Nha đầu ngoan, con là đứa có chủ kiến. Từ khi phụ thân con mất, con đã trưởng thành rồi. Trên đường về Gia Gia đã dặn hết rồi. Giờ chỉ nhắc một câu, con là trưởng tỷ. Cha nương không còn, trưởng tỷ cũng như mẫu thân vậy. Thế Hoa và Vân Đào con phải trông nom tốt. Kiếm được tiền chớ nên hoang phí, tích cóp mua thêm ruộng đất. Sau này cưới vợ hiền cho Vân Đào, cũng là lo của hồi môn cho hai con. Ha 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 ha. Gia Gia yên tâm, Thế Hoa và Vân Đào con sẽ chăm sóc tốt. Người đừng lo chuyện xa xôi quá. Đợi người dưỡng thương khỏe lại, con đưa người đi xem tiệm bánh của con. Người từng trách con để người ngoài làm, mà không chiều cố người nhà sao? Lần này con sẽ chiều cố, để đại bà đến tiệm bánh của con làm việc. Con còn nuôi hai con bò sữa. Nhờ người và nãi nãi giúp con sẽ trả tiền công sòng phẳng. Sắc mặt Liễu Gia Gia hồng hào, ánh mắt cũng sáng lên rõ rệt của Nam Nam khiến người rất vui lòng. Hi hi, Gia Gia uống thuốc ngay đây, ta phải khỏe để còn nuôi bò sữa cho con. Được rồi, con và Thế Hoa đi ngủ đi. Sáng mai vào thành sớm. Vân Đào ở một mình ta không yên tâm. Dạ, Gia Gia ngủ ngon nhé. Sáng mai con lại quan sát thuốc cho người. Trở về nhà, Nam Nam và Thế Hoa thu dọn một ít đồ đạc thường ngày, xếp gọn vào giỏ tre, chuẩn bị mai mang đến tiệm bánh. Khi họ đang lơ mơ ngủ, Nam Nam cảm thấy có người đứng bên giường, nàng muốn mở mắt xem là ai. Thân thể nặng tựa ngàn cân không động được, ý thức rõ ràng là rất nhưng đôi mắt lại chẳng thể mở ra. Hai từ đừng sợ, là Gia Gia đây, Gia Gia sắp đi rồi. Mới nhớ còn một câu chưa dặn dò con. Con là một đứa trẻ thông minh tháo vát. Sau này không chỉ chăm sóc Thế Hoa, Vân Đào, mà hãy thay Gia Gia chăm sóc cả Trường Anh và Sử Nha nữa. Chúng cũng là những đứa trẻ khổ mệnh không nương. Con là đại tỷ, đành chịu thiệt thòi mà gánh vác thêm vậy. Nam Nam không mở miệng được, chỉ biết nôn nóng trong lòng. Gia Gia, người bị làm đi đâu? Liễu Gia Gia không đáp lời, chỉ Tiến lại xoa nhẹ trán nàng. Hi hi, khí vận ba đời Liễu Gia đều ở trên người con. Hai tử ngoan, đừng quên lời Gia Gia dặn. Gia Gia, đâu còn bóng dáng ai, chỉ thấy mình ướt đẫm mồ hôi, tim đập liên hồi, khiến nàng không phân rõ mộng rồi là mộng hay là hiện thực đây. Nam Nam, Thế Hoa, mau dậy đi, Gia Gia các cháu mất rồi. Tai Nam Nam vang lên một tiếng nói như vọng lại từ nơi xa thẳm, giống hệt như Gia Gia vừa khiến nàng không phân rõ mộng hay thực. Nàng nhìn đại bá đang khóc không thành tiếng. Đại bá, người nói gì cơ? Gia Gia của các cháu mất thật rồi. Không thể nào, người lừa cháu. Hai cô nương quỳ bên cạnh Gia Gia, nhất quyết không chịu đứng dậy, cho đến khi thôn trưởng quát lên người phủ giấy vàng lên mặt Gia Gia, họ mới lao lên ngăn cản. Các người không được làm vậy. Gia Gia cháu có lẽ chỉ là ngất đi thôi, là người ngủ quá say thôi mà. Cháu phải đưa Gia Gia đi tìm đại phu. Liễu Nam Nam đau đớn không Thế Hoa bị mọi người kéo ra, nàng chân chối nhìn Gia Gia thay thọ y. Hoa Sơ, Nam Nam, mau đón Vân Đào về đi. Vân Đào là đích tôn hiếu tử mà, không cần Nam Nam đi đón. Đạo lý đã đưa người về tới nơi. Hậu sự của Gia Gia ban đầu rất nặng nề. Đến khi Nam Nam đưa thôn trưởng 100 lượng bạc, nhờ người giúp lo liệu, lúc này mới trở nên nóng. Không chỉ mời đạo sĩ tụng niệm 7 ngày, quan tài cũng đổi sang loại gỗ cực phẩm, chuẩn bị mộ phần thật chu tất trang trọng. Ba tỷ muội sau khi mất trà nương, lại mất đi người Gia Gia luôn bảo bọc mình. Nỗi bi lương ấy người ngoài sao hiểu thấu. Nam Nam ngoan, nãy nãy con đòi ta đưa 50 lượng. Bài nói người đã mất rồi, không cần tốn kém nhiều vào tang lễ. Bạc là của cháu bạc tiêu thế nào thì cứ tiêu thế. Tất cả dùng vào tang lễ cho Gia Gia. Mộ phần phải xây thật lớn, thật uy nghi. Tốt, ta sẽ đi thu xếp ngay.
Đến khi Gia Gia hạ Nana mới cảm nhận người đã thực sự đi rồi. Sau này vĩnh viễn không còn bi thương đau khổ. Trong lòng nàng còn dâng lên một mối hận. Sau lễ tuần đầu của Gia Gia, nàng suốt ngày thơ thẩn trong thai. Về đến nhà cũng chẳng mắng và tự như mình viết lách đến tận khuya. Thế Hoa có chút lo sợ tỷ tỷ sẽ làm điều gì, để tìm tỷ tỷ hỏi cho rõ ràng. Nam đúng lúc cũng cần giúp một tay, đem toàn bộ kế hoạch nói ra. Tỷ tỷ, chuyện này thực sự quá táo bạo rồi. Vạn nhất bại lộ, chúng ta đừng hòng đặt chân vào thành này nữa. Thậm chí còn chuốc lấy tai họa khôn lường. Ôi, Thế Hoa, mối thù của Gia Gia không bị ăn ngủ không yên, không làm được gì cả. Tỷ không thể đợi đến lúc trưởng thành. Tỷ sợ 10 năm sau sẽ nhặt phai chuyện này. Tỷ không phải quân tử, thù này tỷ phải báo ngay. Thế Hoa, tỷ đã chủ tính bấy lâu rồi. Tỷ không thể nói là vẹn toàn 10 còn 8 phần nắm chắc gót thân. Tỷ yên tâm, muội sẽ luôn đứng về phía tỷ. Kế hoạch tỷ đều đã viết ra đây, muội xem trước đi, chỗ nào không hiểu ta cùng bàn bạc. Tỷ, người tỷ tìm có đáng tin không? Người này vốn có thù sâu với Lưu Lão Ngũ, năm đó vay 10 lượng nợ lại không trả nổi. Lưu Lão Ngũ ép nương tử ông ta gán nợ, vợ hắn bị Lưu Lão Ngũ bắt đi. 3 ngày sau đã thấy thi thể dưới hào thành. Từ đó ông ta nửa điên nửa dại, lang thang đầu đường. Tỷ tiếp xúc mới biết được, ông ta thực chất chỉ là giả điên, mục đích là tìm cơ hội tiếp cận Lưu Lão Ngũ. Tỷ cam đoan Lưu Lão Ngũ sẽ chết dưới tay ông ta. Xong việc tỷ còn đưa thêm 100 lượng bạc để ông ta rời đi nơi khác sinh sống. Ông ta không chỉ đồng ý ngay tức mà còn nói chỉ cần giết được Lưu Lão Ngũ, dẫu không có bạc ông ta cũng cam lòng. Lại thêm một kẻ đáng thương nữa. Tỷ, khi nào chúng ta hành động? Việc này nên sớm không nên tối mai chúng ta sẽ hành sự luôn. Thế Hoa, vết thương của muội đã lành hẳn chưa? Hi, tỷ, muội sớm đã khỏi rồi. Kể từ lần dùng đan dược của vị Gia Gia ấy, không chỉ sức lực tăng lên, đầu óc cũng nhanh lợi hơn nhiều. Còn có tiểu nhân thì thầm trong đầu, nói về ngũ giới. Ngũ giới ư, cái quái gì thế này? Rõ ràng ta mới là kẻ xuyên không, cớ sao lại chẳng thấy kỳ ngộ bảo vật nào. Đêm hôm ấy, một nha đầu đội nón che mặt đã mang mật thư đến phủ Lưu Lão Ngũ. Di nương có dặn chuyện gì cụ thể chăng? Nô tỳ không rõ, chỉ bảo là có chuyện hệ trọng cần như liên quan đến một khoản bạc lớn. Mong Ngũ gia tối mai nhất định gặp mặt một lần. Đêm tối em không tiện, chi bằng đổi sang ban ngày. Ban ngày càng dễ chốt lời đàm. Di nương đã định liệu cả rồi, tối mai bảng mối vườn đông sẽ trực đêm. Ngũ gia cứ đi cửa ngách Tấn Nguyên mà vào, vẫn là nơi cũ, chỉ dăm 3 câu là xong chuyện thôi. Số bạc này không nhỏ, nếu không Di nương cũng chẳng sai bảo ta. Tối mai ta nhất định tới, mời cô nương về cho. Tiền lệ tháng này của Di nương phải chờ ít lâu mới nhận được. Thưa Di nương, Lưu Lão Ngũ nói tiền lệ tháng này đều đã thu đủ cả, nhưng vì vụ việc bị đại nhân phạt trượng, hiện giờ hắn không dám lộ diện trước mặt mọi người. Số bạc này lại nhiều, hắn muốn gặp Di nương để tận tay dâng nộp. Ba mai đi gặp hắn thầy ta là được rồi. Kẻ vô lại ấy, ta gặp hắn làm gì? Lão nô nghe ý tứ trong lời hắn, có lẽ sợ Di nương không còn trọng dụng nữa, nên hắn đã khổ công tìm được món bảo vật, muốn kính dâng lên Di nương. Hắn thì có thể có vật gì tốt chứ? Nghe nói là sanh từ hoàn của Giai Nhi cầu tự lừng danh, dẫu phụ nhân nào dùng vào cũng đều có thể sinh con. Trên đời này thực sự có sanh từ hoàn sao? Lão nô thiết nghĩ hắn không dám lừa gạt Di nương. Lưu Di nương vì căn cơ mà bản thân không thể mang thai. 3 năm qua vì cầu con nổi giận, chẳng biết đã bốc thuốc bao nhiêu, bái lại bao nhiêu đền miếu. Nếu đã như vậy, ta sẽ gặp hắn một lần. Nếu thật sự có linh dược, thì Lưu Lão Ngũ kia xem ra vẫn còn chút giá trị. Ngày hôm sau, chưa đến Lưu Lão Ngũ đã theo cửa ngách hậu viện lẹn vào huyện nhà. Quen đường cũ nẻo tìm đến vườn đông, chẳng thấy bóng dáng một nha hoàn ma khiến hắn an tâm không ít. Phía bên kia, Lưu Di nương dụ sang chỗ các Di nương khác thân dẫn theo ma tấm phúc lén đến vườn đông. Khi tới Lương Đình nơi hẹn gặp Lưu Lão Ngũ, bọn họ chẳng thấy lấy một bóng người nào cả. Lưu Lão Ngũ này thật to gan lớn mật, lại dám để ta phải chờ đợi thế này. Nếu không phải vì linh dược kia, ta thèm gặp hắn sao? Thật là không biết điều chút nào. Lão nô hầu hạ Di nương bao năm qua, Di nương có biết xuất thân của lão nô chăng? Quê quán ma ở phương nào? Lão nô đến từ vùng Châu Nam. Di nương hẳn là vẫn còn nhớ chứ. Nơi đó làm sao ta biết được? Ta từ nhỏ đã lớn lên ở phủ Dương Thành, chưa từng đi nơi nào khác.
Phải chăng lão nô đã nhận nhầm người? Năm xưa có một nữ tử họ Lưu vì chạy nạn mà đến châu Nam. Con gái ta hảo tâm cưu mang nàng ta. Nào ngờ nàng ta lấy oán báo ân, dụ dỗ con rể ngu muội của ta bỏ con gái ta. Con gái tội nghiệp của ta nhất thời nghĩ quẩn, đã gieo mình xuống sông tự vẫn. Từ khi con ta mất, ta luôn muốn báo thù cho nó. Nhưng khổ nỗi không có cách nào. May thay 2 năm trước, ta vào phủ Dương Thành, diện kiến ái thiếp của huyện Thái Gia, cuối cùng cũng tìm thấy kẻ thù. Đồ nô tỳ to gan, ta đối đãi với người tốt như vậy, người dám hại ta, cho nằm thôn cái gì chứ? Người bớt hắt nước bẩn lên người ta đi. Mama nén chặt lòng cơn bỏ xiêm y của Lưu Di Nương, thấy Hoa khiêng ra một gã đàn ông y phục chính là Lưu lão ngũ, đang 2 kẻ đang hôn mê vào lương đình, lại còn bày ra tư thế vô cùng khó coi. Nhất định phải nhớ kỹ, không được hắt nước quá sớm, cũng không được hắt nước quá muộn, chờ 2 kẻ đó lại gần rồi mới hắt. Như thế, dẫu có ngàn cái miệng cũng không giải thích nổi. Hừ, lão nô vốn ít học, chuyện đã hỏng rồi còn phân trần chi nữa. Với tình cảnh của bọn chúng hiện giờ, dẫu nhảy xuống Hoàng Hà cũng chẳng rửa sạch ông danh, trừ khi lão gia bị mù, bằng không 2 kẻ này chết chắc. 2 tiểu nhà đầu, một giả giọng nam nhi, một phát ra những âm thanh kích, một góc thì thầm to nhỏ. Tỷ nữ đi ngang nghe thấy động tĩnh cũng không dám tới gần. Ô, có chuyện gì vậy? Sao lại không đi tiếp? Bẩm Hoàng Di Nương, nô tỳ nghe sau hòn giả sơn có tiếng động lạ. Hừ. Ha ha, đây là huyện nhà. Lẽ nào còn có tặc nhân sao? Dẫn ta tới xem, lão già. Thiếp thân đi cùng ngài, hãy cẩn trọng. Thanh Nhi muội muội, chẳng hay Di Nương nhà muội bao giờ mới sinh con. Ta chờ không nổi ngày rước muội về dinh. Ôi dào, học ca ca chớ còn nóng lòng. Di Nương đã hứa với chúng ta rồi, người có mang sẽ để chúng ta cao chạy xa bay. Chúng ta cứ an tâm mà chờ đợi. Nhìn tình thế của Di Nương và Ngũ gia thế này, em là sắp có hình sự đến nơi rồi. Hi hi, huyện Thái Gia thật là đáng thương. Đường đường là một phương phụ mẫu chi qua, lại chẳng hay biết thiết tắc vì cầu con, mà khiến trên đầu lão gia mọc cả đồng cỏ xanh gì. Đợi đến lúc sinh hài nhi ra, chẳng có nét nào giống huyện Thái Gia. Lẽ nào ngài ấy lại không nghi ngờ? Hi hi hi, Di Nương luôn lo lắng Thái Gia tuổi tác đã cao, không thể sinh con, mới phải dùng hạ sách này. Đến khi sinh được quý tử, Thái Gia mừng còn chẳng kịp. Sao có thể sinh đi? Thái Gia vốn dĩ rất mực tin tưởng Di Nương. 2 năm qua Di Nương và Ngũ gia bao lần mặn nồng, có ai hay biết đâu. Hi hi, ta nghe Ngũ gia nói lại, Di Nương không chỉ một lần khen hắn lợi hại hơn Thái Gia, thật khiến ta kinh ngạc không cùng. Ai bảo không phải chứ? Mỗi lần gặp Ngũ gia xong Di Nương đều vui vẻ khôn xiết. Thật là quân vô đạo. Lão gia, có lẽ là bọn kẻ hạ đang nói sằng nói bậy thôi. Có nói sằng hay không, cứ tới xem là rõ. Huyện Thái Gia vừa đi, tiểu nha đầu trong hòn giả sơn liền giả kêu lên 2 tiếng. Mama đã bưng sẵn chậu nước này, lập tức hắt nước vào mặt Lưu và Lưu Di Nương một chút, bản thân thì nhanh chóng lùi bước. Ta làm sao thế này? Đây là nơi nào? Từ góc nhìn của bọn người Thái Gia, không thấy Lưu Di Nương đang hôn mê, chỉ thấy Lưu lão ngũ đang ôm chặt vai Lưu Di Nương, nàng ta thì ngả vào lòng Lưu lão ngũ. Lưu Di Nương, sao nàng có thể làm vậy? Này biết tính sao đây? Nàng ta tuy kêu gào rất giọng điệu lại tràn đầy phấn khích. Lão gia tha mạng cho nô. Lão nô thật sự không biết gì cả. Lão nô chỉ được Lưu Di Nương gọi đến trong cửa thôi. Lưu lão ngũ, ngươi bị sao vậy? Sao lại sợ hãi đến nông nỗi này? Tiện nhân này dám phản bội bản quan. Hoàng Di Nương đang đi gọi người giải Lưu lão ngũ vào đại lao, còn Lưu Di Nương cấm túc cho ta. Huyện lệnh đại nhân, nô tài và Di Nương là trong sạch. Chúng tôi bị người khác hãm hại, là hãm hại mà. Ha ha. Thiếp thân nguyện móc tim cho lão ra xem. Thiếp thật sự không hề phản bội ngài. Chuyện tối nay là âm mưu đó. Hừ, nàng tưởng ta còn tin nàng nữa sao? Huyện Thái Gia đã gần đất sai, đây chẳng phải chuyện quang minh gì. Làm phụ mẫu chi quan sao còn mặt mũi nhìn dân chúng. Đó huyện Thái Gia đã xử lý xong. Lưu lão ngũ bị thiến rồi lưu đày đi đào mỏ. Bên ngoài tuyên bố hắn vì cho vay nặng lãi mà gây ra mạng. Lưu Di Nương bị ban một chém, công bố là mắc bệnh truyền nhiễm, buộc phải hỏa táng. Ha ha ha, quả nhiên là trời cao có mắt. Tên ác quỷ này cuối cùng đã chịu báo ứng rồi. Nam Nam tất nhiên sẽ không nói cho đại bá chẳng liên quan gì đến, mà chính là do nàng và Thế Hoa một tay đại bá. Lưu Đại Phương và Lưu lão ngũ sau khi đánh bị thương ra, sợ chúng ta tìm đến nên đã bỏ trốn. Ta đã dò được rồi, theo tin tức cháu dò xét được, Lưu lão ngũ bề ngoài là giúp Lưu Đại Phương tẩu thoát, thực chất là bán cho một thuyền viên phương Bắc. Cụ thể là bán đi nơi nào cháu cũng không tra được. Đại bá, người hỏi tin tức của Lưu Đại Phương như vậy là muốn tìm bà ta về sao?
Bà ta đã hại chết dẫu bà ta có chết ngoài đường ta cũng chẳng đau lòng. Huống hồ lại đi tìm bà ta về làm chi, như thế thật là quá hơi cho bà ta rồi. Hi hi. Đại bá nghĩ thông suốt được như vậy là tốt rồi. Lưu Lão Ngũ cũng đã nhận lời bảo đại bá, người cũng nên trấn hưng tinh thần lại. Gia đã đi rồi, nếu người cứ mãi u sầu thì nãi nãi và Trường Anh biết sống sao đây. Tiệm điểm tâm của cháu cũng sửa soạn xong xuôi, vẫn còn thiếu vài người làm. Đại bá có muốn tới chỗ cháu làm việc không? Trong nhà không thể thiếu nam nhân, ta cũng đã hứa với Gia người sẽ chăm chỉ cày cấy, không vào thành nữa. Nam, cảm ơn cháu, đại bá sẽ vực dậy tinh thần. Dù sao đi nữa, ngày tháng vẫn phải tiếp tục sống thôi. Ha ha, đại bá về giúp cháu thắp nén nhang cho Gia. Nói rằng cháu đã báo thù cho người rồi. Chuyện của Lưu Lão Ngũ là do cháu ra tay sao? Hi hi, đại bá nói lời gì vậy? Hắn là do huyện Thái gia đích thân hạ lệnh bắt giam. Cháu chỉ là một nha đầu nhỏ bé, làm sao có được bản lĩnh lớn lao như thế chứ? Nam, nha đầu này, mưu sinh trong thành không dễ. Cháu phải cẩn trọng hơn đấy. Ta lại nhờ lão lý mang ít quà quê cho cháu. Hễ cháu cần gì, đại bá nhất định sẽ tận lực giúp cháu. Tỷ, thật sự không cần quan tâm đến vị mama kia sao? Hay si, Mã Phong Tử nói là mama tự nguyện yêu cầu như thế. Bà ấy muốn tận mắt nhìn thấy Lưu Di Nương đền tội, nên bà ấy không muốn rời đi. Không ngờ Mã Phong Tử này chẳng những quen biết mama, mà còn có thể kết nối được với Hoàng Di Nương. Tỷ, Lưu Lão Ngũ hiện đã nhận lấy kết cục này. Chúng ta còn muốn truy cứu tiếp không? Hi, cần gì chúng ta phải truy cứu nữa. Hắn đã dám tặng mũ xanh cho huyện Thái gia mà để hắn sống quá 1 tháng trong hầm mỏ khai khoáng thì ta mới thực sự khâm phục này. Vậy thì chúng ta mặc kệ hắn thôi. Tỷ, tiệm mới khai trương, tỷ đã đặt tên chưa? Ôi trời ơi, chuyện quan trọng như đặt tên mà ta lại quên mất. Hiện giờ việc cấp bách nhất của chúng ta là phải quảng bá tiệm điểm tâm của mình. Ta thế mà lại quên mất việc tuyên truyền ban đầu. Đều tại tên Lưu Lão Ngũ kia làm ta rối trí. Tỷ, quảng bá là cái gì vậy? Hi, chính là làm cho thiên hạ đều biết đến đấy. Ngày khai trương, đúng như Liễu Nam dự liệu, khách khứa đều cầm theo tờ quảng cáo. Đến đặt điểm tâm được giảm giá. Nhưng có điều khiến Nam, Hứa Gia và Lý Nguyên Tố đều không đến tham dự lễ khai trương tiệm. Chủ nhân Hứa Gia không đến còn dễ. Lý Nguyên Tố là kẻ suốt ngày dỗi việc dạo phố, thế mà cũng không thể Nam nhanh chóng gạt chuyện đó ra sau. Nhà quyền quý lắm chuyện rắc, có lẽ người ta nhìn không lọt mắt một thôn nữ như nàng. Thế Hoa nhỏ tuổi tuy chưa cao bằng cái ba, đã làm tiểu tiên sinh trong dẫu có chút luống cuống tay chân, dùng các con số Ả Rập mà tỷ cũng không hề xảy ra. Chỉ sau vài ngày Thế Hoa đã đúc kết, không cần tính toán quá có thể ghi chép sổ sách rõ ràng. Chóng đã đến kỳ phát tiền công. Lý Thẩm và Mộc Như Yên 10 lượng, Đại Tú và Nhị Tú 5 lượng, ngay cả Tiểu Thạch Đầu và Vân Đào mỗi người cũng được 1 lượng. Nam, cảm ơn cháu. Tháng này khách khứa đông đúc, số tiền công này Thẩm nhận lấy. Nhưng nếu sau này khách không đông như vậy thì không được phát nhiều tiền công thế này đâu đấy. Hi, người khác đều chê chủ phát tiền quá ít, sao đến chỗ Lý Thẩm đây lại chê nhiều vậy chứ? Ha, cô nương tốt, cháu đã chi bao nhiêu tiền cho Thẩm, lẽ nào Thẩm lại không biết? Nếu Thẩm còn cố tình đòi thêm tiền công thì có lương tâm sao? Hi, chỉ cần mọi người nỗ lực thêm một chút để doanh thu mỗi tháng đều cao như thế này thì có thể duy trì mức tiền công này mãi thôi. Ha, nương, tiền công của con và Nhị Tú giao cho nương giữ nhé. Ha, đó là tiền do tự tay các con làm ra, hãy tự mình giữ lấy. Nếu nương cần dùng đến sẽ hỏi mượn các con sau. Thạch Đầu cũng muốn đưa tiền cho nương. Vân Đào cũng bắt chước làm. Sau khi nhìn quanh một lượt giữa Nam và Thế Hoa, tỷ hãy giữ giúp Vân Đào nhé. Tên tiểu tử thối, sao không đưa cho đại tỷ giữ? Đại tỷ chỉ nhớ không tốt, nhất định sẽ quên mất thôi. Sao ta lại chỉ nhớ không tốt chứ? Tiểu tử ngươi là muốn ăn đòn phải không? Hi, thôi được rồi, Nhị tỷ sẽ tạm thời giữ giúp đệ. Đợi khi nào đệ để được nhiều rồi sẽ đưa cho đại tỷ một thẻ. Vâng, đệ cũng nghĩ như vậy đấy. Chút bạc nhỏ nhoi này mà đưa cho đại tỷ thì ít quá. Hi, coi như tiểu tử đệ cũng biết điều đây là thành của vất vả suốt 1 tháng của các em. Muốn tiêu xài gì cũng được, nhưng không được hoang phí đâu nhé. Tỷ đã so hỏi qua rồi, ở phía đông có tư thục của Ngô Cử Nhân, nữ dưới 7 tuổi đều có thể đến đó tầm sư học. Mỗi mùng 1 hàng tháng nhận học trò mới, tiền học phí 1 lượng bạc. Đại Tú, Nhị Tú, Vân Đào, Tiểu Thạch Đầu, 4 đứa các em tháng sau đều phải đi học. Còn Thế Hoa, để tỷ và Mộc tỷ dạy muội nhé. Hi, Nam, sách vở này là do học đường phát hay phải tự mình mua? Sách vở bút mực đều do học đường phát. Buổi trưa còn được 1 bữa cơm nữa đấy. Lý Thẩm, lễ vật bái sư kính tặng tiên sinh cũng như việc may y phục mới cháu không dành, hãy giúp cháu chuẩn bị một phần nhé. Trong những ngày kế tiếp, Nam và Thế Hoa mỗi ngày đều bận rộn nhưng mỗi đêm nhìn vào lợi nhuận trên sổ sách. Bọn họ nửa đêm cũng phải tình trạng này duy trì chẳng được bao lâu. Phát hiện số người đặt điểm tâm dần thưa thớt, chỉ còn đám nô tỳ đến đặt. Nam dự định sẽ làm một chút việc hậu đích thân tới nhà hỏi thăm ý kiến về điểm tâm. Tỷ, muội thấy chuyện này không phải do vấn đề của điểm tâm, mà là có kẻ đang cố tình gây khó dễ. Khách hàng của tiệm chúng ta luôn là các tiểu thư quyền quý và công tử vùng Đông Khu. Trước đây chưa từng có ai chê điểm tâm không ngon cả.
Thế Hoa, muội nói rất có lý, nhưng chúng ta chỉ ngồi yên ở nhà là không được. Hãy đi cùng tỷ tới Đông Khu tra rõ nguyên nhân. Hi hi hi, là bà, người sao thế này? Cháu chỉ tới thăm người thôi mà, sao lại không chào đón cháu thế này? Ôi, Lục cô nương, sau này hứa phủ này cháu đừng tới nữa. Hôm nay là do bà lão này thấy cháu trước, nếu là kẻ khác, em rằng đã sớm đuổi cháu rồi. Vì sao vậy à? Chúng cháu đã đắc tội gì với hứa phủ sao? Các cháu thật sự không biết sao? Dạ, là bà, cháu thực sự không nghĩ ra đã đắc tội hứa phủ ở điểm nào. Ta hỏi cháu, ngôi trưởng quỹ của Nam Xương Hiệu muốn mua nhân sâm của cháu. Cháu không bán còn làm náo loạn lên quan phủ. Chuyện này có thật không? Tất nhiên là không phải rồi. Là hắn bày kế cũng đoạt nhân sâm của tỷ tỷ cháu. Quan phủ cũng là do hắn kiện trước đấy chứ. Cây nhân sâm đó cuối cùng vẫn do Nam Xương Hiệu mua lại. Chính là vị hứa đại công tử. Vậy hứa đại công tử có phải đã đổi việc ngôi trưởng quỹ rồi không? Huyện Thái Gia cũng đánh hắn mấy trưởng, còn phạt cả bạc nữa đúng không? Vậy là rõ rồi, ngôi trưởng quỹ vốn là tâm phúc của đại phu nhân, luôn tận tụy bán mạng vì đại phu nhân. Lần này hứa công tử vì cháu chẳng thèm bẩm báo với đại phu nhân một tiếng, đã đuổi ngôi trưởng quỹ đi, khiến đại phu nhân mất mặt trước mọi người. Trong lòng đại phu nhân sao lại không ghi hận cháu cho được? Ta nghe nói ngay tiệm điểm tâm của cháu khai trương, Nghiêm Cẩn cầm tờ giấy nói muốn đi đặt điểm tâm. Tờ giấy đó bị đại phu nhân thẳng tay quăng đi, còn nói hứa phủ không ai được bước chân vào tiệm điểm tâm đó nữa. Nam chỉ thấy như tai họa từ trên trời rơi lại có thêm một phen chắc trở như vậy. Chuyện trên đời này thật khó. Rõ ràng ta mới là người chịu thiệt thòi mà. Đại phu nhân này cũng thật là không nói lý lẽ. Cớ sao lại đem lòng oán hận ta chứ? Rõ ràng là ngôi trưởng quý tự mình chuốc họa. Ta còn nghe nói, nếu không nhờ biểu công tử nói giúp cho cô, thì đại phu nhân đã sớm hạ lệnh khiến tiệm bánh của cô không thể mở cửa được nữa đâu. Này la bà, dạo gần đây tiệm bánh của ta không có lấy một bóng. Liệu có phải cũng là do thủ đoạn của đại phu nhân chăng? Chuyện này lão thân cũng không rõ lắm. Gần đây trong phủ có rất nhiều việc phải lo liệu. Đại công tử 3 ngày trước đã lên đường đi Kim Lăng. Nhị công tử thì đang bàn chuyện hứa hôn. Đại phu nhân đang bận rộn khôn xiết. Ta nghe bảo nhị công tử vốn định chuyên tâm đèn sách cơ mà. Là vị đại sư ở Kim Lăng đã xem mệnh cho nhị công tử, nói rằng mệnh thế rất tốt, định thân sớm sẽ có lợi cho người. Đại phu nhân vì vậy mới muốn định xong hôn sự trước hoa cử, đợi ngày kim bảng đề danh rồi mới chính thức thành thân. Đã định là quý nữ nhà nào chưa vậy? Đại phu nhân những ngày qua bận rộn xem mắt khắp nơi. Các vị quý nữ ở Phú Dương Thành này ấy, ai mà chẳng mong được gả vào hứa gia. Chỉ là đại phu nhân vẫn chưa thấy ưng ý ai cả. Chẳng lẽ lại là các vị quý nữ đó vì nghe ngóng sở thích của đại phu nhân, biết bà ấy không thích tiệm bánh của ta, nên mới không dám đến đặt bánh nữa sao? Nàng liền trở lại tiệm bánh, đem những gì nghe ngóng được cùng suy đoán của mình kể lại cho mọi người nghe. Chúng ta liệu có thể đến thưa chuyện với đại phu nhân đó không? Chuyện người thân bà ấy bị huyện Thái Gia trách phạt, thực sự đâu có liên quan đến chúng ta. Ôi đứa trẻ ngốc này, những bậc quyền quý đó sao chịu lắng nghe lời của chúng ta chứ? Tỷ là người có nhiều chủ kiến nhất. Tỷ xem chúng ta nên làm thế nào bây giờ? Này Lý Thẩm, từ mai Thẩm và đại tú cứ đi bán bánh mã cao lại đi. Đừng bán ở trước cửa tiệm này nữa, mà hãy đến chỗ tiền. Nếu họ xua đuổi thì chúng ta chuyển qua phố phía Nam. Nam, muội nói gì vậy? Chẳng lẽ muội không định bán bánh nữa sao? Lúc dầu sôi lửa bỏng thế này, sao chúng ta có thể bỏ mặc muội mà đi được? Mọi người hiểu lầm rồi, chẳng phải là bà đã nói sao? Quý nữ khắp thành vì chuyện hôn sự của nhị công tử, nên mới ra sức lấy lòng hứa phu nhân. Chúng ta chỉ cần đợi nhị công tử định thân xong, những người không lọt vào mắt xanh của hứa khác sẽ lại tới mua bánh của ta thôi. Thời gian này trong tiệm chắc chắn sẽ vắng vẻ. Lý Thẩm và đại tú đi bán bánh mã cao cũng là để tránh nhàn rỗi quá mà sinh buồn. Nam, con thực sự dự tính như vậy sao? Tháng này chúng ta kiếm cũng khá rồi. Dẫu buôn bán điều hưu 1-2 tháng, chúng ta cũng chẳng phải lo. Lúc này Lý Thẩm đại tú mới đồng ý dắt theo nhị tú đi bày hàng. Tỷ, rốt cuộc tỷ có toan tính gì? Hi, muội không tin là ta sẽ chịu ngồi yên 2 tháng sao? Đó quả thực không phải phong cách của tỷ. Lâm vào thế bị động như vậy, tỷ mà yêu qua yên mới là lạ đó. Hi, vẫn là muội hiểu ta nhất. Lý Thẩm cũng nghi ngờ liệu ta có chịu nhàn rỗi không. Chỉ là hứa phủ là chốn quyền môn cao xa, trong lòng Thẩm ấy, địa vị của họ Thẩm ấy không dám tin rằng ta lại dám phản kháng. Ta sợ vạn nhất sự tình không thành, lại liên lụy đến Lý Thẩm bọn họ, nên mới để họ tự đi bán bánh mã cao trước. Chuyện này khiến ta hiểu ra rằng kẻ mà ta vô tình đắc tội mới là đáng sợ nhất. Muội xem đại phu nhân kia đã là một bậc cao môn quý mà lại đi chấp nhặt với một tiểu cô nương như ta, thật là mất đi thân phận. Hai tiểu cô nương vì chuyện làm ăn nhỏ của mình, trời còn chưa sáng đã mang theo điểm tâm mới làm, hướng về tiểu lâu lớn nhất trong thành. Họ vốn định đi thẳng cửa nhưng lại gặp Lý Nguyên Tố ở ngay trước cửa. Trời đất ơi, sao lại đụng mặt tên tiểu tử Lý Nguyên Tố này rồi? Cô mẫu hắn đang gây khó dễ cho tiệm bánh của ta nên trách hắn hay vờ như không biết đây. Nhiều ngày không gặp, liệu cô nương dường như cao lên đôi chút rồi nhỉ? Lý công tử cũng khôi ngô hơn chúng ta nào có phải nhiều ngày không gặp, mới có 2 ngày thôi mà.
Ha ha, thời gian trước ta có về Kim Lăng một chuyến, không ngờ lại thấy như đã qua lâu đến vậy. Nhưng ta cứ ngỡ như mới trò chuyện cùng Liễu cô nương ngày hôm qua vậy. Dung mạo cốt cách của cô nương, ta vẫn nhớ rõ như in. Lý công tử, tỷ tỷ ta mới có 9 tuổi thôi. Những lời này của huynh chúng ta nghe không hiểu đâu. Lần này lại mang thứ gì đến Túy Tiên Lầu thế? Cùng vào trong đi. Món điểm tâm trà bông này cô làm thế nào vậy? Thật sự quá thơm. Lý công tử, huynh toàn hỏi mấy chuyện bí mật kinh doanh, bảo ta phải trả lời sao đây? Bí mật kinh doanh gì chứ? Đáng giá bao nhiêu bạc? Cứ việc nói đi, lần này không được đâu nha. Ta còn phải trông cậy vào nó để làm ăn mà. Dẫu bao nhiêu bạc ta cũng không tiết lộ đâu. Chẳng phải cô định làm giàu nhờ bánh sinh thần sao? Ở Lý Thành này nghe nói có nhiều người đặt hàng. Sao quý nữ trong thành lại chóng chán như vậy được? Cái tên tiểu tử này thực sự không biết Hứa phu nhân đang chèn ép tiệm bánh, hay là đang cố ý dò xét ta đây? Hương vị thế nào? Liễu cô nương còn đang đợi đánh giá của ông đấy. Ha ha ha, hương vị không chê vào đâu. Nghe làm điểm tâm của Liễu cô nương, chưa dám nói hương vị là đệ nhất thành, nhưng sự sáng tạo này tuyệt đối là số 1. Hi hi. Vậy Túy Tiên Lầu các ông có muốn đặt không? Ta có thể chiết khấu cho các ông đó. Bản thân ta thì rất sẵn lòng mỗi ngày mua vài cái để ăn. Nhưng Túy Tiên Lầu xưa nay chưa từng có tiền lệ đặt điểm tâm bên ngoài. Sư phụ làm bánh của chúng ta đã có tới 3 người, đều là những bậc thượng thừa trong thành. Sao lại không được chứ? Mỗi ngày ta đến từ lâu của các chỉ muốn được ăn bánh của Liễu cô nương. Ông định tính sao đây? Ôi Lý công tử, chuyện này ngự chủ cũng không quyết định được đâu. Ngài đừng làm khó ông ấy nữa. Thế này đi, mỗi ngày ta đặt từ Liễu cô nương 20 cái, 10 cái bánh ngọt, 10 cái bánh mì. Hi hi, vậy sau này mỗi ngày ta đưa tới 20 cái, giảm giá cho huynh 2 phần nhé. Tỷ tỷ, chuyến đi tới Túy Tiên Lầu hôm nay có thể nói là chẳng thu hoạch được gì cả. Bánh lớn không bán được, bánh mì chả bông lại chẳng quảng bá được. Sau này phải trông cậy vào bánh quy nhi đồng, cầm cự qua ngày thôi sao? Hi hi, thế Hoa đừng nản chí, khó khăn mấy cũng tìm ra cách được mà. Chúng ta đi thăm Lý gia gia đi, nhờ người mang chút bánh mì cho Thái lão lão. Nam Nam, con vẫn còn đang giận nãi nãi sao? Ôi, không phải tỷ tỷ giận nãi nãi đâu, mà là bà ấy đang giận chúng con. Gia gia qua đời, 3 tỷ muội chúng con trở về, nãi nãi đối xử với chúng con thật lạnh nhạt, đặc biệt là với tỷ tỷ. Chuyện này cũng trách tỷ, chuyện kia cũng trách tỷ, ngay cả việc đại bá nương rời nhà đi cũng trách tỷ tỷ. Nói tỷ tỷ đã đứng vững trong thành rồi, mà không chịu giúp đỡ đại bá và đại bá nương. Gia Gia qua đời cũng nói là do tỷ tỷ hại. Nói gì mà lúc Gia Gia vào thành, tỷ không đi theo. Lúc Gia Gia bị người ta đánh, tỷ cũng không có mặt. Tỷ tỷ đưa 100 lượng bạc cho thôn trưởng để lo hậu sự cho Gia Gia. Nãi nãi cũng mắng tỷ tỷ, trách tỷ tỷ không đưa tiền đó cho bà ấy. Ây, dù sao thì trong mắt nãi nãi, 3 tỷ muội chúng con làm gì cũng sai cả. Đạo lý cũng chỉ biết thở dài tinh tình của Liễu nãi nãi. Cả thôn này ai Gia Gia vừa nắm không còn ai trấn giữ, bà ta càng thêm khát tham lam vô tình. Cả thôn ai mà không ngưỡng mộ Liễu Gia Gia có một đứa cháu gái ngoan. Chuyện hậu sự này, nhi tử chẳng bỏ ra đồng, cháu gái lại bỏ ra tới 100 lượng bạc, lo liệu thật vô cùng vẻ vang. Đến cả lý trưởng cũng phải trầm trồ. Ngày hôm sau, ông chủ vị gia cầm dẫn theo một nam tử trung niên với vẻ mặt đi tới tiệm bánh. Nam vừa nhìn dáng vẻ liền biết ngay không phải tới để mua đồ. Hi hi, hai vị có chuyện gì chăng? Ha ha ha. Cung hỉ Liễu cô nương, cung hỉ Liễu cô nương. Vị này là tiêu trưởng quỹ, vậy nhằm trúng cửa tiệm này của cô, định giá cao để mua lại. Ý của Liễu cô nương thế nào? Ta tạm thời chưa có ý định sang nhượng cửa tiệm. 500 lượng, hi hi. Giá này của thực không thấp, chỉ là tiệm của ta cũng vừa mới khai trương, thực sự ta không có ý định đóng cửa. Giá này cũng khá được. Có số tiền này, Liễu cô nương về quê mua lấy ít dụng đất, cả đời này không phải lo cái ăn cái mặc nữa. Một cô nương tốt như thế này, hà tất phải ở chốn thành thị này mưu sinh, chẳng may đắc tội với vị quý nhân nào đó. Đến lúc tiền mất tật mang thì hối hận cũng đã muộn rồi. Dám hỏi tiêu trưởng quỹ, ngài định nói là nếu ta không chuyển nhượng tiệm này cho ngài thì coi như đã đắc tội với vị quý nhân là ngài sao? Ha ha ha. Tiểu mộ trong lòng Liễu cô nương, em rằng vẫn chưa được tính là quý nhân đâu. Còn đắc tội với ai, chắc hẳn Liễu cô nương tự hiểu rõ. Hi hi, ta thực sự chẳng hiểu gì cả. Ngài có thể nói rõ hơn một chút không? Mọi người dĩ hoạt sáu quý, hòa khí sinh tài. Việc sang nhượng này không thể nói rõ trong một lần. Chi bằng cho Liễu cô nương một ngày để suy nghĩ kỹ. Đợi đến ngày mai chúng ta lại tới. Giờ này ngày mai chúng ta sẽ mang bạc tới. Liễu cô nương hãy chuẩn bị sẵn khế ước đi nhé. Đại tỷ, bọn họ muốn làm gì vậy? Ây, muội thấy dáng vẻ của họ không giống như thật tâm muốn mua tiệm. Tất nhiên là không phải thật tâm rồi. Muội không nghe hắn nói ta đã đắc tội quý nhân sao? Trong thành này ngoài Hứa phu nhân, chúng ta còn đắc tội với ai nữa? Tỷ tỷ, nếu thực sự là Hứa phu nhân muốn mua tiệm của chúng ta không bán được sao? Hứa phu nhân này cũng thật hẹp hòi quá đi.
không cho người ta tới một bánh thì thôi. Đến cả cửa tiệm cũng không muốn cho chúng ta mở nữa sao? Ây, xem chừng bà ta muốn ta cả đời đừng bước vào thành. Muội không nghe tiêu trưởng quỹ nói về quê mua ruộng, cả đời ăn mặc không lo đó sao? Tỷ tỷ, vậy chúng ta phải làm thế nào? Hi hi, thì mặc kệ họ, ta nhất quyết không bán. Lẽ nào hắn lại dám cưỡng đoạt hay sao? Nếu thực sự dám dùng biện pháp mạnh tờ rơi rải khắp thành phố, cho bản dân thiên hạ biết Hứa gia là phường vô đạo. Ngày hôm sau, tiêu trưởng quỹ của Nhiên lại tới. Hôm nay ta trả 1.000 lượng. Cái giá này chắc liệu cô nương đã hài lòng rồi chứ? Biết điều một chút, nhận lấy bạc rồi rời đi nhanh đi. Đây không phải là vấn đề tiền bạc. Cửa tiệm này ta đã dốc bao tâm huyết, cũng chỉ vừa mới khai trương. Sao ngài có thể bảo ta bán lại cho được? Hi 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 hi. Theo ta được biết, tiệm bánh của cô buôn bán điêu hưu lắm. Đã lâu rồi không có lấy một ai bước chân vào đặt bánh. Liệu cô nương nếu cứ cố chấp như vậy, sớm muộn gì cũng phải đóng cửa thôi. Sao không bán ngay bây giờ? Như vậy tốt cho cả đôi bên. Đợi thêm một thời gian nữa được không? Nửa tháng sau chúng ta lại bàn tiếp. Cô nương đang tính toán điều gì? Đừng tưởng là ta không biết. Hết ngày hôm nay nếu cô vẫn không bán, ta chỉ còn cách dùng biện pháp khác để cô phải đóng cửa. Làm ăn không thành, ông lại dám đe dọa tỷ tỷ ta sao? Ta cũng muốn xem thử dưới bầu trời sáng tỏ này. Các ngươi dùng thủ đoạn gì khiến tiệm ta đóng cửa? Tiêu trưởng quỹ vừa bực vừa sợ, xéo Thế Hoa một cái rồi vội vã tháo chạy. Phu nhân, nhà đầu đó cứng đầu lắm, nhất quyết không chịu bán tiệm, còn nói để nửa tháng sau mới bàn tiếp, xem chừng nó chẳng có ý đồ tốt đẹp gì đâu. Cái nhà đầu Thế Hoa đó cũng rất vô lễ, đuổi ta ra ngoài. Ngày về của Hứa Nguyên đúng lúc là nửa tháng sau, chẳng lẽ nhà đầu họ Liếu kia biết chuyện này, nên cố tình muốn kéo dài thời gian chờ Hứa Nguyên trở về. Không được, phải đuổi nó đi trước khi Hứa Nguyên về. Hai tiểu cô nương dù đề phòng trăm bề vẫn bị những kẻ lưu manh chúng không nói một lời đã lao vào đập. Thế Hoa mới chỉ ngăn cản một chúng đã lăn lộn trên đất gào thét, mau tới đây mà bọn hung thủ đánh người rồi. Thế Hoa, mặc kệ chúng đập phá đi. Cửa tiệm của các người bán bánh có độc, con ta sáng nay vừa mua một miếng ăn, giờ đã đau bụng tới mức lăn lộn trên đất rồi. Đến cả điểm tâm bán cho trẻ con cũng có độc, không sợ bị trời đánh thánh đâm hay sao? Hu hu. Ngươi định làm gì? Con ta đã thế này rồi, ngươi còn muốn hại nó nữa sao? Ta chỉ muốn xem đứa bé thế nào thôi mà. Nếu đã vậy thì hãy mời đại phu tới đi. Tất nhiên ta sẽ mời đại phu rồi, nhưng ngươi cũng phải cho ta một lời giải thích. Trời đất ơi! Vẫn là nên mời đại phu xem thử. Vạn nhất không phải do bánh của ta thì sao? Cũng mời cả quan sai tới nữa. Nếu thực sự là do bánh của tiệm ta có vấn đề, ta tự nguyện tới huyện nha chịu phạt. Nhưng nếu không phải, thì xin quan sai hãy điều tra cho rõ ràng. Rốt cuộc điều gì đã khiến đứa bé đau bụng như vậy? Liễu Nam Nam vừa vẫy tay, đại phu đã chờ sẵn tiền xe cha thuốc bước tới. Ông là đại phu, có phải không được ruột với nó không? Bây giờ mời Lưu đại phu kiểm tra cho đứa bé. Mau đặt đứa bé xuống đi. Nhà đầu Nam Nam này của có tầm nhìn xa. Mấy ngày nay bảo ta chờ quanh tiệm bánh, không ngờ lại có kẻ tới gây sự thật. Đứa nhỏ này bị đau bụng là do tích thực. Chỉ cần để nó nhịn ăn 2 bữa, uống chút nước sơn cha là khỏi ngay. Còn việc đứa nhỏ khóc thảm thiết như vậy là bởi vì có người đang cố tình kéo nó. Ngươi nói bậy, con ta rõ ràng là do ăn bánh mà bị đau. Đây là con ruột của ta, chẳng lẽ ta lại nỡ vèo nó đến mức này sao? Ta mở y quán ở phố phía Nam đã hơn 20 năm rồi, cứu người không đếm xuể. Chứng tích thực trẻ nhỏ thường gặp này, lão phu sao có thể nhìn lầm? Nói bậy, ôi chao ơi, tiệm bánh thông đồng với đại phu hại ta. Mọi người mau tới xem này, đồ của tiệm bánh này không ăn được đâu, chuyên môn hại trẻ con thôi. Cầm miệng, tất cả các người theo ta về huyện nha, mời huyện Thái gia điều tra rõ chân tướng. Lúc này khi tôi vừa xông vào trong, rõ ràng đã thấy trong tiệm có dấu độc dược. Quan gia không tin cứ việc vào trong lục soát sẽ rõ. Hi hi, quan gia cứ tự nhiên vào lục soát. Mỗi một miếng điểm tâm Tân Hưng tiệm bán ra đều tuyệt đối an toàn. Nếu thực sự có độc dược, ta xin tùy quan gia xử trí. Quan sai lục soát kỹ tiệm bánh đang bừa bãi một lượt, nhưng không hề thấy thứ độc dược mà người kia nói tới. Chuyện đó không thể nào, tôi phải tự mình vào tìm mới được. Chính mắt tôi đã thấy chúng hại độc mà. Trời đất ơi! Hay là kẻ mang độc dược tới đã quên bỏ vào rồi chăng? Hay quan gia cứ sát người mấy kẻ này đi, xem thử trên người bọn chúng có độc dược không? Ngươi đừng có vừa ăn cướp vừa la làng. Bọn ta sao có thể mang độc dược theo chứ? Rõ ràng là chính ngươi hạ độc trong bánh quy. Mấy vị quan sai lập tức tập hợp đám người này lại, lần lượt sát người từng kẻ. Cuối cùng chỉ còn phu nhân kia khó lòng lục soát. Ta vì muốn chứng minh sự ta tự mình rũ rũ vạt áo. Quan gia xem kỹ đi, trên người ta có độc dược không? Rõ ràng là nhà đầu này tâm địa bất lương, cố ý hại người. Phu nhân vừa dứt lời, một gói giấy màu vàng từ trong ống tay áo rơi xuống. Anh! Trời đất ơi! Mọi người thấy rồi chứ, chính là từ trên người ả rơi ra đấy. Lưu đại phu, mau xem giúp tôi đây là thứ gì.
Đây là bột bã đậu. Người lớn ăn một chút không sao, nhưng trẻ nhỏ mà dính phải, nhẹ thì đau bụng tiêu chảy, nặng thì mất nước mà mất mạng như chơi. Ô, hóa ra chính các người mang bột bã đậu tới tiệm bánh, rồi lại vu oan giá họa cho tiệm làm hại con mình. Nói đi, tại sao lại làm như vậy? Phu nhân sợ hãi bật khóc, ánh mắt không ngừng Nam nhìn theo ông ta nhìn chính là Tiêu trưởng quỹ. Ôi chao, đây không phải Tiêu trưởng quỹ sao? Mai có quen biết phu nhân này không? Tiêu trưởng quỹ định lẩn đi nhưng Thế Hoa đã nhanh tay bắt ông ta lại. Nam liền công khai chuyện Tiêu trưởng quỹ muốn nhưng bị cô từ chối nên đã buông lời đe dọa mình, kể lại mọi chuyện một cách vắn tắt rõ ràng. Tất cả các người theo ta về huyện nha, xin huyện Thái gia xét xử vụ án này. Tỷ cứ ở nhà trông tiệm, để muội tới huyện nha làm chứng. Thế Hoa, đừng quên những thứ bọn chúng đã đập phá, phải bắt chúng bồi thường bạc, ít nhất phải bồi 200 lượng mới tính là xong chuyện. Tỷ, muội biết rồi. Thế Hoa vừa mới đi nha môn, Lao Lý và Ngư Thẩm đã vội vã chạy đến, tặng hỏi xem 3 tỷ muội Nam có bị thương không. Không khỏi cảm động, xem ra vẫn có người quan tâm đến chúng ta. Còn có Lưu đại phu liên tục 3 ngày ngồi quanh khu này, đưa bạc ông ấy cũng không chịu nhận. Thế Hoa, chuyện hôm qua huyện Thái gia xử lý thế nào rồi? Tên Tiêu trưởng quỹ đó có nhận tội không? Người đàn bà đó thật ngoan cố, nói là không hề quen biết Tiêu trưởng quỹ, huyện Thái gia cũng không có lý gì để thẩm vấn hắn. Sau khi xác định đứa bé không sao, đám người đó mỗi người bị phạt 10 triệu và phải bồi thường phí sửa sang cửa tiệm cho chúng ta. Hi, muội theo lời tỷ đòi 200 lượng. Họ vậy mà không hề phản đối, nói là qua 2 ngày nữa sẽ mang bạc tới. Đúng là chiêu trò bỉu hết mức, véo cả con ruột mình để ăn vạ, cứ chờ xem bọn họ sau này còn chiêu trò gì nữa. Tỷ, lẽ nào chúng ta cứ bị động mãi thế sao? Chúng ta trực tiếp đến Hứa phủ nói chuyện với họ đi. Người ta sao có thể chịu nói chuyện với mình? Hơn nữa, ta lấy chứng cứ gì để chứng minh là do Hứa phủ làm? Các cái nửa tháng đã trôi qua, tiệm cũng đã sửa sang 200 lượng bạc bồi thường cũng đã nhận. Từ hôm nay, mưa lớn liên tiếp mấy ngày, chẳng hề có dấu hiệu dừng lại. Tiếng mưa không ngớt. Nam cùng Thế Hoa và Vân Đào ôn tập bài vở môn toán của Thế Hoa đã có thể giải nhanh phương trình 3 ẩn bậc 2. Nam định dạy thêm vật lý và hóa học, đồng thời định sẽ dạy chậm lại một đàn này. Chẳng cần tới 3 năm, chỉ một năm Hoa có lẽ sẽ học hết kiến thức lý số của nàng mất. Tỷ, trong ngăn kính của nương vẫn còn mấy món đồ của nương. Nếu nhà mình sập, chắc chắn sẽ không tìm lại được nữa. Và lại nhà của Thái lão lại nhỏ như vậy, lại còn đang ở cùng trường anh cả nữa. Mưa lớn thế này, liệu có cuốn trôi cả 2 người họ đi không? Ha. Có đại bá ở đó, sẽ không để Thái lão bị cuốn đi đâu. Cả 4 người đều vì trận mưa lớn mà tâm dành chẳng mấy vui. Trận mưa này rơi xuống như không có hồi kết, bầu trời lúc nào cũng u ám sẫm, khiến người ta chẳng phân biệt nổi ngày đêm. Tỷ, hôm qua muội nằm mơ thấy Thái lão và đại bá đều bị nước lũ cuốn đi. Ngay cả nhà chúng ta cũng bị sập, bài vị của phụ thân cũng bị cuốn trôi trên dòng nước. Tỷ, muội muốn về thôn một chuyến. Không được, mưa lớn thế này xe không đi được, đường núi khó đi, về lúc này không an toàn. Hi, tỷ, dù sao ngày mưa cũng chẳng có khách, muội rảnh rỗi thì về xem thử một chút. Vạn nhất Thái lão bọn họ thiếu lương thực mà chịu đói, chúng ta có thể giúp một tay mà. Nếu không làm gì, sau này sao an tâm cho được. Thế Hoa, mọi sự phải lấy an toàn của muội làm đầu. Nếu đường núi không thông thì hãy quay lại ngay, tuyệt đối đừng mạo hiểm. Hi, tỷ yên tâm, muội đến hổ dữ còn đánh chết được kia mà. Chút mưa gió này thấm tháp gì? Bớt đắc ý đi, tóm lại muội phải chú ý cho ta, không được xảy ra chuyện gì đâu đó. Tiểu cô nương chạy băng trong màn đường chơi mưa nặng hạt thế nào, muội ấy cũng không dám dừng lại vì sợ chỉ chậm. Thái lão ở nhà sẽ thêm một phần nguy hiểm, càng sợ bài vị của phụ sẽ bị nước lũ cuốn đi như trong giấc mộng. Anh hùng đả hồ Thế Hoa có ở nhà không? Quan gia có việc gì sao? Mau bảo Thế Hoa ra đây cùng chúng ta, đi ngăn chặn chỗ vỡ đê sông Phủ Dương. Thế Hoa đã về thôn Thanh Ngưu rồi. Quan gia, đê sông Phủ Dương bị vỡ rồi sao? Chẳng phải do đám nông phu thôn nào cũng đào kênh mới, làm đất đai chân đê lỏng lẻo hết cả. Trận mưa này trút xuống khiến nhiều khúc quanh xuất hiện những vết nứt nhỏ. Thôn Thanh Ngưu cũng từng tổ chức đào kênh mới. Vậy đê sông ở thôn Thanh Ngưu chẳng lẽ cũng đã xuất hiện vết nứt rồi sao? Thế Hoa còn về đó thăm Thái lão, liệu muội ấy có gặp nguy hiểm không? Nam cảm thấy tim đập, một điểm báo chẳng lành dâng lên trong lòng. Nam vào ra nhà củi tìm mấy thanh gỗ nhẹ dễ lại bề chiếc chậu tắm lớn ra, thêm mấy tấm ván dài phía dưới, như vậy sẽ dễ nổi trên mặt nước hơn. Tỷ đang làm gì vậy? Hi, không có gì, chỉ là đề phòng bất trắc thôi. Hy vọng là không cần dùng đến. Điều Nam không biết là người dân cả thành đều đã trông dòng nước lũ sắp tràn qua đầu mình. Mọi người bồng bế con cái chạy ra khỏi nhà. Bên ngoài tiếng mưa, tiếng sấm, tiếng lũ cùng tiếng khóc than của người lớn. Điều Nam cảm đây hẳn chính là âm thanh của địa ngục.
Một tỷ tỷ đẩy chiếc chậu gỗ lớn ra giữa sân. Nước lũ đến rồi, làm vậy cũng vô ích, địa thế thành Phù Dương vốn đã thấp. Bọn họ đã có thể nghe tiếng nước lũ đang xô đổ các dãy nhà. Dường như giây tiếp theo sẽ ập ngay trước mắt. Nam Nam không dám chần chừ bảo bọn họ leo vào trong chậu gỗ. Cùng với tiếng nhạc cửa đổ sập theo dòng nước, ba người họ đến thở mạnh cũng không dám. Ta chỉ cầu xin được sống, cầu cho ta cùng đệ đệ, muội muội sống sót. Dù sau này mỗi ngày vẫn phải ăn cơm khoai, vẫn phải mặc những bộ đồ cũ sờn ngắn cũn, ta cũng cam tâm tình nguyện, không cho lũ này vừa đi qua. Liễu Nam Nam chỉ còn thấy những ngọn cây, vật dụng vụn vặt trôi nổi theo dòng nước. Nhà cửa san sát chẳng còn thấy đâu nữa. Thứ mất đi không chỉ có cửa tiện mà còn là hy vọng về cuộc sống tốt đẹp của ba chị em. Nam Nam không biết mình giờ đang ở thành Phù Dương hay đã bị trôi giạt đi xa rồi. Vân Đào, Mộ tỷ tỷ, chúng ta đã sống sót nhưng không biết Thế Hoa giờ thế nào. Chỉ cầu mong muội ấy được bình an vô sự. Còn Thái Lão Lão thì sao? Thôn Thanh Ngưu nữa, liệu có biến thành bình địa rồi không?